Huyết dịch này là mình là như vậy là một lát hồi cắt hơi trụng rồi thôi hay sao? Huyết dịch thì bọn em đã luộc sơ rồi, bọn em luộc với gừng để cho nó giảm cái mùi tanh. Đặc biệt là huyết dịch thì ăn nó sẽ sạch mà nó dai hơn huyết heo mình rất là nhiều và nó thơm hơn, nó không có mùi hôi heo á. Thì khách nào mà biết ăn là họ sẽ rất là thích ăn huyết dịch. Xin chào cả nhà, Gia Phú rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với View Food Travel nha. Hiện tại thì Phú đang ở đường Ung Văn Khiêm, phường 25, quận Bình Thạnh. Đây là địa chỉ. Chúng ta đang đứng trước hẻm số 31/32. Địa chỉ ngày hôm nay là 31/32/6. Bây giờ chúng ta sẽ đi vô hẻm. Thì tụi mình có đi vòng vòng trong đây mấy bữa trước và có phát hiện một quán bún nước lèo Trà Vinh. Quán được trang trí rất là dân dã mà cũng rất là nhìn thấy cũng dễ thương lắm, cho nên muốn chia sẻ cho những ai yêu thích món bún nước lèo này và cũng như là thưởng thức thử cái bún nước lèo Trà Vinh xem nó sẽ khác với bún mắm hay là những cái bún nước lèo ở những vùng miền khác với những nguyên liệu gì ha. Chắc là bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Quán có tên là Tiệm Ăn Cô Hai. Đây. Cả nhà ơi, Gia Phú và mèo. Xin mời cả nhà chúng ta bắt đầu vào trong tìm hiểu ha. Tiệm Ăn Cô Hai, đặc sản Trà Vinh bún nước lèo. Đây địa chỉ 31/32/6 Ung Văn Khiêm nha. Hồi nãy Phú chia sẻ rồi. Đường đi thì nói chung là mình đi từ đường Xô Viết Nghệ Tĩnh đi lên, quẹo qua gần hơn. Đây là menu. Quán có hai chị em bán rất là dễ thương. Mỗi lần nói này thấy mặt nhăn. Tao để mặt bình thường mà. Đây, trước mắt mình thấy là Phú thấy là có một phần ăn đạm bạc nè, là 35.000. Tôm cá huyết dịch. Uống nước lèo Trà Vinh là có huyết dịch. Chỉ 40.000 thì có thêm thịt heo quay. Rồi 45.000 heo quay nhưng mà thiệt là nhiều. Bây giờ mình cứ vô chào hỏi cô chủ chút xíu đi. Rồi, giới thiệu cả nhà, đây là hai cô chủ của quán này, vừa nãy giờ Phú hỏi rồi. Đây là Quỳnh, Trang. Hai tụi em là hai chị em ruột luôn. Dạ đúng rồi. Anh thấy là quán Tiệm Ăn Cô Hai. Cô Hai là em. Cô Hai là em. Dạ. Quán tụi em mở được bao lâu rồi? Tụi em mở được hơn tháng rồi. Hơn tháng. Tụi em là gốc Trà Vinh luôn. Dạ đúng rồi. Vì sao em chọn bán món này? Tại vì lên đây thèm cái món này kinh khủng mà đi ăn mấy chỗ rồi. Sài Gòn chắc cỡ chục chỗ bán bún nước lèo mà nó không có được cái gì đó. Sóc Trăng là Bạc Liêu thì tụi em quyết định thôi mình mở cái quán mình bán gốc Trà Vinh cho người bà con của mình lên tới đây người ta có thèm đó, có chỗ để ăn. Dễ thương quá. Mà cả nhà cũng có thấy thì quán là em là tự lên ý tưởng luôn hay sao? Dạ đúng rồi, tự lên ý tưởng rồi bàn ghế rồi sơn sửa rồi là tự làm một luôn á. Trời hay quá, giỏi quá luôn á. Là bàn là mình tự màu vàng nè cả nhà. Tự sơn luôn á. Sơn hết. Tự hai tụi em làm luôn. Dạ đúng rồi. Trời.
Nhìn rất là dân dã, mà đặc biệt là Quỳnh là bán là rất là hay là mặc bộ đồ bà ba nữa, rất là miền Tây luôn. Thì anh thấy là bây giờ ở trên menu là anh chưa có biết cái giờ chính xác bán của tụi em á như thế nào thì Quỳnh. Dạ thì tụi em á, mở buổi trưa cho khách ăn trưa, nhưng mà do cái nhu cầu của khách văn phòng á, thì tụi em cũng có bán trên app. Thì 11 giờ là tụi em dọn. 11 giờ là dọn, Dạ. là bán app. Bán áp. Dạ bán app, còn 12 giờ là mới bắt đầu bày ra cho người ta ăn trưa. Bán tới tối. Dạ khách tới 11 giờ là chưa có ngồi. Dạ đúng rồi. 12 giờ nha cả nhà. Dạ. Mà thường món này chắc là anh thấy là ăn trưa ăn chiều đúng không? Ăn trưa thì cũng ít thôi, nhưng mà ăn chiều là cái khách chiều rất là thì đông. Ừ. Có những bạn mà 7 giờ mấy 8 giờ tới là hết rồi. Nhiều người ở xa, ở Thủ Đức, ở này nọ chạy tới luôn đó. Rồi hết rồi, giờ phải đợi đặt, ship đi. Rồi, chắc là bây giờ mình vừa xem các nguyên liệu, mình trò chuyện tiếp với lại Quỳnh với Trang. Rồi, trước mắt cả nhà đó là nguyên liệu đầu tiên của quán đó là thịt heo quay. Thường là các loại bún mắm hay bún gì đều có thịt heo quay đúng không? Dạ thì đặc biệt cái món này ở Trà Vinh đó thì người ta ăn heo quay, chứ còn người Sài Gòn đó, nhiều khi họ cũng thích ăn heo quay đâu. Cho nên là cái này mình để riêng vậy á, chừng nào khách ăn đó thì mình bỏ vô. Anh cũng có ăn bún mắm và bún nước lèo ở chỗ khác rồi, thì anh không biết là cái bún nước lèo Trà Vinh này á, nó có nhiều điều gì khác. Hồi kỳ anh có xuống Trà Vinh thì anh cũng có thấy sơ qua, như là có chả giò nè. Đó, đây là cá nè, bây giờ mình xem cá trước đi. Cũng có cá lóc đúng không? Tôm thì ở dưới có không? Tôm á thì bún nước lèo ở Trà Vinh thì không có tôm đâu, nhưng mà ở trên Sài Gòn á nhiều người ta ăn ta hỏi, cho nên là em mới có để thêm, thì khách nào ăn thì mình bỏ vô thôi. Dạ. Đầu cá lóc cũng có nè. Đầu cá lóc này thì khách nào thích ăn kêu thêm á thì mình mới bưng ra. Giá là 30.000 một đầu. Dạ. Mà có bữa không, bữa nào ngon thì tụi em mới lấy, còn không ngon thì tụi em cũng không có bán. Chả giò. Chả giò là ở Trà Vinh luôn hay sao? Dạ không, ở đây tụi em tự cuốn anh. À. Là biết vị ở dưới rồi là mình làm tự cuốn mình ở đây. Mà nói ra chả giò thịt luôn hay? Dạ, chả giò thịt. Rồi, đây là các loại rau ăn với bún nước lèo Trà Vinh, là có rau thơm, Rau quế, húng, rau muống bào, bắp chuối, giá, hẹ. Đặc biệt là cái này bông súng. Rất là nhiều bên không có, nhưng mà đúng gốc á, thì người ta ăn bông súng nó mới ngon. Còn đây á là rau trộn đủ thứ, thì thường á là khách ăn á thì mình trộn đủ thứ cho người ta, nhưng mà có những người ta không ăn rau thơm hoặc là không ăn cái này kia thì mình lấy từng món mình trộn cho người ta. Tức là cái này là em trộn để riêng hay là bỏ luôn vô trong tô? Tùy khách, là hồi ở dưới á, thì mình trộn mình bỏ trong tô luôn, mà trên đây có nhiều khách người ta thích để riêng cái riêng ngoài. Dạ, dễ ăn. Đó. Đây cả nhà, thì đây là một cái nguyên liệu mà Phú thấy là khác biệt so với cái bún mà những Phú từng ăn, đó là có huyết vịt nè. Huyết vịt này là mình là như vậy là một lát hồi cắt rồi trụng rồi thôi hay sao? Huyết vịt thì bọn em đã luộc sơ rồi, bọn em luộc với gừng để cho nó giảm cái mùi tanh. Đặc biệt là huyết vịt thì ăn nó sẽ sạch và nó dai hơn huyết heo mình rất là nhiều, và nó thơm hơn, nó không có bị mùi hôi heo á. Thì khách nào mà biết ăn là họ sẽ rất là thích ăn huyết vịt. Có nấm nữa nè cả nhà. Thì nấm này á, là bọn em chuẩn bị sẵn, chừng nào mà mình chuẩn bị nấu nước sôi á, thì thả vô để nấm nó không có bị nát, nó không có bị chìm xuống, mình vớt không có được. Cùng xem nồi nước lèo, bún nước lèo sóc Trà Vinh. Nhé, một chút cô xíu bị lộn rồi. Cái màu nước lèo này anh thấy là nó nhạt hơn nè, so với bún nước lèo bún mắm đúng không em? Dạ đúng rồi, nước lèo thì màu nước nó sẽ trong hơn. Cái lượng mắm nó cũng vừa phải thôi, nó không có quá mặn, là mình cũng dễ ăn hơn. Cái này là mình thấy là cái ngải bún á. Ngải bún. Đúng rồi. Thứ không thể thiếu. Dạ đúng rồi. Em bỏ nấm vô luôn. Rồi nước sôi rồi cho nên là em sẽ bỏ nấm vô. Cái này chỉ cần đậy lại thêm chút xíu nữa là nấm sẽ chín, là mình có thể vớt ra là mình bỏ vô tô được rồi đó. Nãy quên, 12 giờ em bán tới mấy giờ? Bình thường á, những ngày đông á, thì khoảng 7 giờ, hơn 7 giờ là cũng đã hết rồi. Còn bình thường thì cũng tới 8 giờ. Dạ. Em đâu có nghỉ ngày nào đâu đúng không? Dạ không có nghỉ ngày nào hết.
Rồi, đây là dĩa chả giò. Cái này là làm phiền quán. Anh làm phiền Quỳnh xin để cho chiên cái này cho mọi người xem, có thêm cái cảnh cho nó hấp dẫn nè. Cái đó là có gì ha? Anh thấy là có cà rốt đúng không? Dạ, có khoai môn, Khoai môn. có sắn, thịt băm, mộc nhĩ. Lúc tụi em mở quán này á, tụi em gặp cái khó khăn gì? Cái khó khăn nhất của tụi em á là cái mặt bằng á thì cũng hơi khó tìm, tại vì trong hẻm á. Nhưng mà thực ra thì khi mà khách đã biết tới rồi á thì họ sẽ quay lại nhiều, cho nên là sau một thời gian khoảng hơn 1 tháng tụi em bán á, thì bắt đầu á, có khách quay lại rất là nhiều. Còn khách vãng lai á thì ít hơn. Nhưng mà nói chung thì em nghĩ là cái chất lượng của mình nếu mà ngon á thì người ta truyền miệng người ta cũng sẽ tới thôi. Thấy trong hẻm này thật sự là cũng hơi khó. Ở đây thì tụi em được một cái khách qua lại là sinh viên, tại vì gần trường Hút Tech á, thì mấy bạn sinh viên lại đây ăn á, thì lúc nào bọn em cũng trụng thêm cho một miếng bún rồi thêm một tí đồ ăn như cho mấy bạn. Ok, tới giờ ăn rồi cả nhà ơi. Thì bây giờ chắc là anh nhờ Quỳnh làm giùm anh tô thịnh soạn 45.000. Ok. Đó. Với lại một cái đầu cá lóc để riêng. Nhưng mà anh ăn theo kiểu trà vinh không? Tại vì trà vinh thì nó sẽ có thêm chả giò. Còn bình thường á Sài Gòn mình ăn không có chả giò đâu. Có. Nhưng mà cái trong đây là cái chả giò là tại vì á bình thường á người ta không kêu, cho nên chả giò là em làm phần thêm, cho nên nếu mà anh muốn ăn chả giò thì em làm thêm một dĩa chả giò cho anh. một chả giò em bán thêm là bao nhiêu? Cũng 20.000 luôn. 20.000. Một dĩa. Còn nếu mà một cuốn thì mình tính 4.000. Tính 4.000, thôi lên 3 cuốn thôi. Dạ. Trụng bún. Thì cả nhà có thấy cái nồi nước đang sôi kế bên đó là tức là sẽ để Quỳnh sẽ làm một cái nồi nhỏ như vậy nữa để làm nóng nước lèo, chứ không có múc từ cái nồi bự qua. Đây, 2 miếng huyết dịch. Lóc. Mà cái tô 35.000 tôm cá huyết dịch là bao nhiêu tôm? Dạ thì tô 35.000 á thì không có heo quay. Còn tô 45 của mình á thì mình có heo quay. Đúng rồi. Dạ. Vậy là cũng 2 miếng huyết rồi 2 miếng tôm, 1 miếng cá đúng không? Dạ, 35 á thì có 1 tôm thôi, 1 huyết và 1 cá. Dạ. Rồi. Đây. Đây là xong. Chị bưng ra bàn giùm em nha, để em trụng thêm đầu cá với lại chả giò cho anh. Đấy. Trụng cái đầu cá nữa và chả giò. Đó. Trụng lên cho nóng. Trụng bằng là nước lèo luôn chứ không có. Nó mới thơm. Cái trà vinh này anh nghĩ là khác gì cái mắm đúng không Quỳnh? Dạ, bún nước lèo trà vinh á thì bọn em nấu bằng mắm bò hóc để em gửi ở dưới đi xe lên đó anh. Còn bình thường á thì bún nước lèo á là sẽ nấu bằng mắm cá rô hoặc là mắm cá sặc, mắm cá phi, tùy các loại mắm người ta nấu. Còn bún mắm là cá linh. Dạ đúng rồi. Rồi, Phú có kêu một dĩa rau sống, dĩa rau trụng. Bây giờ còn một câu hỏi nữa, anh muốn hỏi thì cái này anh thắc mắc lâu lắm luôn á, tại vì anh có nhiều bạn em gái á, cũng là từ miền Tây lên. Người á thì cứ lên là kiếm bún mắm ăn hoặc là kiếm bún nước lèo ăn. Cái món này là điều gì là khiến tụi em ghiền cái món này đến như vậy? Thật ra thì cái hương vị nó rất là đặc biệt. Bình thường á, anh nấu những cái nước lèo khác á, bình thường mình nấu bằng thịt, bằng xương. Thì cái này á, là do cái nước từ mắm cho nên là cái vị nó hơi mặn mặn mà nó ngọt ngọt, nó rất là thanh. Cho nên là cái món này á, rất là khó kiếm. Em không có ăn được cái món nào mà nó giống như vậy, nó làm mình nhớ quê. Đó, thì ra là chủ yếu là lúc là nhớ quê, thèm.
chờ ăn trong mối mòn và tình như xưa có còn. Đợi nãy giờ mới được ăn cả nhà ơi, nên là phải quay đầy đủ để chia sẻ cho cả nhà hết. Đây là cái tô 45.000 nha. Chả giò là mình gọi riêng thêm nha, 4.000 một cuốn. Đó. Tàu cá lóc 30.000. Đây. Bàn mình ngồi đó là những cái bàn ngồi như vậy nè. Đó, rất là dân dã luôn. Rồi, thôi bây giờ thì Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức tô bún nước lèo Trà Vinh. Đây là các nguyên liệu gia vị để nêm nếm mình ăn nè. Phú thấy sao có nước mắm rồi cái này cái gì nè, có xiên gôm nữa. Đó. Cùng ăn bún đậu mắm tôm có xiên gôm, ở đây có cho xiên gôm ăn luôn. Mà giờ cái này không biết làm sao. Đây có hũ muối, mà mình cứ làm theo kiểu Sài Gòn. Chanh. Hả? Cái này á là anh phải ăn với giấm ớt á, nó mới đúng vị ở nước Trà Vinh á. Anh chan ít chấm ớt vào trong muối ớt. Là ở dưới là có muối. Dạ đúng rồi, với là chấm ớt chứ không có ăn chanh. Ồ. Dạ, chanh này em để như là ai không ăn được cái giấm á thì mình mới ăn. Dạ. Mình thật là quê mùa. Là bây giờ chan vô đúng không? Dạ ít thôi. Ít thôi đúng không? Dạ. Vậy được chưa? Dạ được rồi, được rồi. Ồ, rồi. Dễ thương quá. Vậy là em cứ đứng, bình thường là khách ăn có đứng canh gì không? Có đứng em ngó lỡ làm sai là vô nói liền không? Dạ có nhiều khách người ta cũng hỏi là cái này là cái gì, xong rồi cũng giải thích cho khách hiểu á là cái này là ăn với cái nào á. Món này thực ra nó cũng lạ với giấm với muối, còn nước mắm. Dạ cái này là nó vừa vị rồi đó, anh cứ nếm thử nước lèo đi, xong rồi nếu mà không được thì ăn nước mắm gì để nêm thôi dạ, đúng không? Rồi anh cảm ơn Trinh nha. Dạ ok. Quê mùa. Hồ đồ. Tôi hồ đồ quá. Đây cái nước lèo. Nước lèo này mình thấy là nó trong hơn so với những cái bún mắm hay là bún nước lèo mình từng ăn á. Mùi nó cũng thơm thơm nhẹ, nó không có nặng mùi như là cái bún mắm. Vị này dễ chịu hơn rất là nhiều. Nó sẽ là mặn mặn một chút và nó thanh. Mặn nó không có mặn nhiều, nó thơm thơm. Nói chung là vị nó vừa á, nó không có như đậm như những cái bún mắm mà ấy. Thì ra là vị bún nước lèo Trà Vinh là như vậy. Bỏ rau chứ. Mà phải công nhận cái món này nó cũng mỗi một vùng nó có một cái chút xíu cầu kỳ riêng ha. Cả nhà có đồng ý vậy không? Ai ở vùng không phải Trà Vinh hay là ở những vùng khác thì cho tụi mình ý kiến về cái món này nha. Sống luôn nè, bỏ vô hết, dìm vô hết, dìm nó xuống. Đó. Trinh cũng có chia sẻ thì cái nước này nó thanh, để đậm hơn Phú bỏ thêm nước mắm thử. Rồi chút xíu thôi. Nó lạ quá ha. Giấm và muối. Chua chua, mặn mặn, chua của giấm. Huyết dịch. Tô 35.000 là một tôm, một huyết, một cái nha. To được.
giò. Cái giò này thì ăn riêng, không có bỏ chung vô. Muốn hỏi rồi. Giòn nữa nha. Cái vỏ ở bên ngoài mỏng lắm, nhưng ở trong nó đầy ụ chứ không phải là cái vỏ dày. Nấm, cà rốt nhiều. Ngon. Cái giòn ngon rồi. Chấm luôn. Rồi, như cả nhà có thể thấy thì nước mới tràn bờ đê. Tại trong lúc quay á, để nãy giờ nước nó bị rút xuống, cũng mới xin thêm nước cho nó nhiều. Điều ở đây là bún và rau, ăn thoải mái cả nhà. Cứ kêu thêm là con tôm đã được lột vỏ luôn. Tôm tươi ngọt, có nấm luôn nha, vớt những cái nấm lên nha. Đó. Nếu mà ai e ngại cái món bún mắm á thì cả nhà nếm thử cái bún nước lèo này trên đây đi. Cái vị nó dịu hơn, nó không có nặng mùi như là cái bún mắm Cá Linh. Chơi bún cá các bạn. Cá lóc nè. Không chứ đúng không? Chấm luôn. Nói chung chấm này là theo đúng ở dưới, còn chúng ta tới thì chúng ta cứ, nếu mà ai không quen thì cứ làm theo kiểu dạng Sài Gòn, cứ muối rồi chanh thôi, ăn cho nó quen vị. Và cái vị chấm này nó chua chua với muối nó lạ lạ lắm. Mỗi lần ăn cái tô này là Phú khoái với ăn cá. Cảm giác cắn cái miếng cá nó đã gì đâu. Cả nhà thấy hai cô chủ ngày hôm nay như thế nào? Quá. Rất là dễ thương đúng không? Chia sẻ tất tần tật luôn, hướng dẫn đầy đủ luôn. Nhưng mà còn mấy cái mà ngoài lề thì mấy ông mấy anh tự tới ăn tự tìm hiểu nha, đừng có nhờ tôi nha. Tôi không biết gì đâu, nhiệm vụ của tôi tới đây thôi. Ngồi thật nó quay. Nó có một phần cháy á, giòn giòn á, nghe đã. Rồi còn nguyên cái đầu nữa nè. Nguyên cái đầu nữa nè. Đây làm sao? Dẻ nó ra hả? Tin buồn với mọi người là cái món này bạn mẹ không ăn. Để có mùi mắm á, cứ có chữ cái gì có chữ mắm là không ăn. Tao chưa nói hết, còn có một cái tao sẽ không ăn luôn. Cái gì? Cái này là cái gì? À, không ăn cá. Tao là không ăn được. Mèo mà không ăn kèo, mèo không ăn cá. Rồi coi như chuyến này về nhà bún mì ăn rồi. Chứ nãy cũng ăn trưa rồi. Tụi mình đi là đi khoảng giấc 1 giờ mấy 2 giờ á. Tại cái giờ này á, nó sẽ đỡ. Giờ này quay giờ ăn trưa rồi, quay nó vắng. Đi đông khó quay lắm. Sườn. Cả nhà có ai giống như sở thích mình không? Ăn cá phải dễ xương, ăn mới dễ. Ủa, ăn cá không dễ thương ăn sao ăn? Ý là mình chỉ ăn khi mà không còn xương thôi á.
Thường Phú chỉ ăn cá khi nó không có xương Phú mới ăn. Ai dễ dùm thì ăn, thôi không ăn. Chảnh gì đó. Cái gì? Để bạn nói Cái má. thử coi. Ngon. Rồi cái miếng xương không chặt, nhiều xương nha. À. Ngọt thanh, húp đã rồi. Cái này dễ lát húp hết nước được. Cắn miếng này nha. Xin phép cả nhà ăn nha. Cái gì ăn hết cục luôn. Không có bị hôi. Xong rồi cả nhà ơi, no bụng rồi đó. Rồi, thì ai là tín đồ của những cái món như là bún nước lèo, bún mắm mà ở gần khu vực Bình Thạnh thì bây giờ đã có một cái địa điểm ha, 31/32/6 Ung Văn Khiêm, phường 25 quận Bình Thạnh, tiệm ăn cô 2 bún nước lèo Trà Vinh. Thì cả nhà tới đây ủng hộ cho hai cô chủ rất là dễ thương, với tự lực tự làm mọi thứ, chuẩn bị món ăn cũng rất là tươm tất và kỹ lưỡng. Thì nói chung là Phú thì không có đạo cái món dạng bún nước lèo hay bún mắm nhiều, thì Phú cũng ăn nhiều lần rồi. Mình không biết là khẩu vị mình cái món nó như thế nào thì hợp lý, nhưng mà về cái món bún nước lèo này ở đây á, thì cái vị nó sẽ là ngọt thanh dịu dịu, nó sẽ không có quá đậm đà hay là mặn như cái bún mắm. Thì cả nhà mình hình dung cái hương vị mình đến thử ha. Mùi các món bún nước lèo bún mắm thì nó sẽ tương tự nhau một tí xíu. Rồi còn thịt cá đồ ăn thì rất là tươi ngon. Rồi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy đến giờ. Mọi người có cái câu hỏi gì hay là có ý kiến gì cứ để phía dưới bình luận nha, để chúng ta cùng tương tác với nhau. Nhớ nha, về món ăn nha. Nhớ nha, về món ăn nha. Đừng có mình đừng có bẻ lái qua những cái khác. Rồi chào hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những hấp dẫn kế tiếp.